We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Trải qua vài cuộc chiến đầu tiên tại kỷ thứ nhất, cụ thể là giữa tiên tộc Nodor và bên phe bóng tối của Morgoth, chúng ta thấy rằng có hai thủ lĩnh cực kỳ mạnh mẽ và có những khả năng và tính cách riêng biệt trong tiên tộc Nodor. Đó chính là Fëanor và Fingolfin. Họ là hai anh em cùng cha khác ông ngoại với nhau, do đó mà họ lại có những khả năng và tính cách riêng đậm chất của mình và cũng là đậm chất của tiên tộc Nodor. Hai người họ là đại diện và cũng là người đứng đầu cho hai gia tộc lớn nhất của tiên tộc Nodor, cùng là những người thừa kế ngai vị đức vua tối cao của tiên tộc Nodor. Với Fëanor thì ông không hề ưa gì em trai của mình cả, mặc dù vậy thì họ lại không hề ghen tị với nhau về khả năng của mình, vì mỗi người đều đã đứng trên đỉnh cao của sở trường mà mình theo đuổi. Có chăng thì Fëanor sẽ ghen tị với Fingolfin một chút, vì Fingolfin được đầy đủ tình thương từ cả cha lẫn mẹ, còn Fëanor thì điều đó đã bị thiếu hụt khi ông còn nhỏ, dẫn tới một tính cách lập dị khi mà ông đã tự xa lánh mọi người. Hai người họ có cách lãnh đạo cuộc chiến khác nhau, di sản để lại cũng khá là trái ngược nhau, vậy do đâu mà lại có một sự chênh lệch lớn tới vậy từ hai người anh em cùng trong một nhà, họ khác nhau ra sao? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video lần này nhé! Trước hết thì cả hai nhân vật này mình đều đã ra video về họ rồi, mặc dù cũng chưa thực sự hài lòng lắm nhưng cũng đủ để khái quát cho mọi người về cuộc đời của hai người họ ra sao rồi. Mọi người có thể xem lại, link mình sẽ để ở góc màn hình. Ở đây thì mình vẫn sẽ nói qua một chút về thân thế của từng người, vì đó chính là lý do mà họ trở lên quá khác biệt. Cả Fëanor và Fingolfin đều là những hoàng tử Nodor tại Thiên Quốc, con trai của đức vua Finwë tại thành phố Tirion của Thiên Quốc. Fëanor là con trai cả của Finwë và người vợ đầu Miriel. Ông được sinh ra vào năm 1169 của thời đại hai cây thần. Ông mất mẹ từ khi còn nhỏ, khi bà đã từ bỏ cuộc sống của mình. Nhiều người vẫn hỏi mình là sao mẹ của ông không được hồi sinh, thì mình xin nhắc lại khái niệm về bị chết và muốn chết. Nếu tiên tộc tại Thiên Quốc bị sát hại thì họ sẽ được tái sinh trở lại, nhưng nếu là muốn chết thì họ có quyền không cần tái sinh. Còn những tiên tộc Nodor hy sinh tại Trung Địa thì sẽ không được hồi sinh do họ đã vi phạm vào điều cấm của các vị thần. Sự không tái sinh đó là hình phạt cho những kẻ đã không nghe theo lời khuyên của các vị thần. Quay trở lại câu chuyện, khi mẹ ông qua đời thì Finwë đã đi bước nữa. Mặc dù rất là yêu quý cha mình nhưng ông lại không thể chấp nhận bà mẹ kế này vì tình yêu dành cho mẹ mình là còn quá nhiều. Chính điều đó đã làm tâm lý trong ông chuyển biến. Ông chọn một cách sống một mình, tự tìm kiếm đam mê cho riêng mình. Vậy ông tìm tới thợ rèn vĩ đại nhất của tiên tộc Nodor lúc bấy giờ và tập trung vào công việc tìm tòi chế tác. Còn Fingolfin thì là người con của Finwë với người vợ thứ hai. Ông được sinh ra vào năm 1190 của thời đại hai cây thần tại Thiên Quốc. Ông có được đầy đủ tình thương của cả cha lẫn mẹ. Với nhà ngoại là hoàng tộc Vanja đã cho ông được tiếp cận một phần sự thông thái và khả năng tư duy của họ, nhưng vẫn được truyền đạt đầy đủ những tinh hoa của tiên tộc Nodor. Đây chính là những xuất phát điểm của hai người họ và cũng là lý do khiến cho Fëanor và Fingolfin mặc dù là hai anh em nhưng lại có những suy nghĩ cũng như những khả năng khác nhau nhiều tới vậy. Chúng ta sẽ không thể lấy sức mạnh chiến đấu làm thước đo xem ai hơn ai thua giữa hai người họ cả. Fëanor và Fingolfin đều là những tinh hoa quý giá mà tiên tộc Nodor từng có. Họ là đại diện cho tiên tộc Nodor nói riêng và tiên tộc Thiên Quốc nói chung, thế nên khả năng của họ sẽ vượt xa sức chiến đấu đơn thuần vì họ còn là những người thừa kế ngai vị Nodor, những người đứng trên tất cả. Ngay trong tác phẩm thì sự so sánh đó cũng đã được đề cập tới rồi. Fëanor là người giỏi nhất về chế tác, học hỏi, tinh thần của ông bùng cháy như một ngọn lửa, còn Fingolfin thì mạnh mẽ về chiến đấu, kiên định nhất và cũng là dũng cảm nhất. Đây là so sánh về độ tài giỏi của hai người họ trong hai lĩnh vực quan trọng thiết yếu, chứ không phải chỉ nhằm vào sức chiến đấu. Cụ Tolkien không hề đề cao chiến tranh trong tác phẩm của mình, mặc dù điều đó lại là thứ định đoạt số phận của hai người họ. Mọi người có biết rằng Fëanor được coi là sự nổi trội nhất về mọi tính chất trong những đứa con của Thượng Đế. Trong cơ thể ông có đủ các tính chất hội tụ như sức khỏe, trí óc, dũng cảm, sức bền, vẻ đẹp, sự hiểu biết, kỹ năng và sự khôn khéo.
Những điều đó hoàn toàn do Fionn chủ động tạo ra cho mình, chứ không có được sự chỉ dẫn như các người em trai. Fionn nỗ lực khám phá, nỗ lực tìm tòi, tự tạo ra những sản phẩm mang tính chất biểu tượng cho cả một dân tộc. Chúng ta vẫn chưa hiểu hết được từ sức mạnh là như thế nào. Nó chưa bao giờ tỷ lệ 1-1 với khả năng chiến đấu cả. Sức mạnh mà chúng ta cần so sánh ở đây chính là sự hoàn hảo của một cá thể. Tinh thần của Fionn luôn trong tình trạng 100% ở mọi khía cạnh. Điều đó thúc đẩy ông học hỏi, tìm tòi, phát triển bản thân toàn diện hơn với những niềm đam mê mà ông theo đuổi. Nhìn lại lịch sử thế giới thì chúng ta mới nhận ra rằng tiên tộc luôn ở thế bị động, mặc dù họ rất là thông thái, thậm chí còn là đứng đầu trong các chủng loài sinh sống trong thế giới. Thế nhưng họ có xu hướng an phận hơn, phải có một cái gì đó thúc đẩy, họ mới có thể xoay chuyển, bắt đầu giải quyết các vấn đề đó. Một là các vị thần chỉ dẫn, hai là họ bị dồn vào chân tường. Nhưng theo như mình thấy thì có hai người có thể vượt được qua rào cản đó để đưa bản thân đi xa hơn. Người đầu tiên chính là Fionn và người thứ hai là người được ông truyền cảm hứng cho, đó chính là cháu gái của ông, công nương Galadriel. Hai người họ đều ưa khám phá với những mơ tưởng về vùng đất trung địa bên kia thế giới, ưa học hỏi mọi điều trong cuộc sống. Điều đó khiến cho cả hai người họ đều đứng trên đỉnh trong giai đoạn mà họ đang sinh sống. Nhưng bởi những tâm lý bất ổn ngay từ nhỏ đã khiến cho Fionn chỉ tài giỏi ở những thứ mà ông ta quan tâm mà thôi. Mặc dù không phải là người đi đầu, cũng chả phải là một học trò được thần thợ rèn và là Aule trực tiếp chỉ dạy. Nhưng Fionn lại có những công trình mang tính chất quan trọng, có một không hai trong lịch sử nhân loại, có những thứ mà do ông tạo ra còn được chính các vị thần trầm trồ công nhận là một kiệt tác của thế giới. Di sản mà ông để lại tới 7-8 nghìn năm sau vẫn còn tồn tại, mặc dù khi này mọi người đã thực sự lãng quên đi người tạo ra những bảo vật này là ai. Bảo vật đó thậm chí chúng ta cũng đã từng được thấy trên phim rồi, đó chính là những viên ngọc Palantir, Mobile version Mid-Earth, thứ mà được Saruman sử dụng để liên lạc với chúa tể bóng tối Sauron. 3 viên bảo ngọc Silmaril làm điên đảo cả thế giới tại kỷ thứ nhất, nguyên nhân trực tiếp dẫn tới các cuộc chiến đẫm máu tại kỷ nguyên này, hay là thứ ngôn ngữ Tenwa. Còn Fingolfin, đơn thuần mà nói, ông là một chiến binh siêu việt, mạnh mẽ nhất mà tiên tộc Noldor từng có. Ông không chỉ có sức chiến đấu mạnh mẽ mà còn được rèn luyện về cả tư duy để lãnh đạo. Ông được sinh ra trong thời bình nhưng lại được đào tạo để trở thành một nguyên soái của thời chiến. Cả thanh kiếm mà ông đang dùng cũng nói nên rằng ông là người dành cho chiến đấu. Mặc dù Fionn cũng sẽ chiến đấu không kém cạnh gì Fingolfin, nhưng rõ ràng ông không quá chú tâm tới chiến đấu. Điều đó làm cho ông có đôi chút thụt lùi so với người em trai của mình về khoản này. Nhưng hãy thử tưởng tượng ông đam mê chiến đấu mà xem, chắc sẽ chả có ai ăn lại ông. Nhưng nó sẽ là một con dao hai lưỡi, cực kỳ nguy hiểm với một người không kiểm soát được cảm xúc như Fionn. Nó sẽ khiến ông trở thành một bạo chúa. Fingolfin thì có vẻ kiểm soát được cảm xúc tốt hơn rất là nhiều, nhưng tới phút cuối, ông vẫn làm những điều bồng bột không suy nghĩ, không khác gì anh trai mình là mấy. Điều đó cho thấy Fionn có vẻ sẽ cảm nhận được rằng cảm xúc của mình sẽ phức tạp, nên phải chọn những đam mê mang tính chất lành hơn để không gây ra những hậu quả quá lớn trên cương vị sẽ là người thừa kế ngai vị tương lai của tiên tộc Noldor. Những quyết định mà Fionn đưa ra khi mà Tyrion gặp những biến cố lớn đa phần đều cho thấy đó toàn là những quyết định đậm chất toxic, dân mình gọi thô thiển là trẻ trâu ấy. Nhưng hãy thử đứng trên cương vị của Fionn, đặt mình vào một vị trí của một người đang phải gánh vác tất cả, chúng ta sẽ có những cái nhìn khác về sự việc. Mình sẽ không nói tới những quyết định đó sai lầm ra sao, mà là tại sao nó lại sai lầm. Khi Melkor hạ sát đức vua Finwë cướp báu vật Silmaril đi, các vị thần chỉ muốn khắc phục sự cố, chứ thấy đó chưa đủ nghiêm trọng để mà một lần nữa gây ra một cuộc chiến toàn thế giới. Nhưng với vị trí của Fionn là một người lãnh đạo của một dòng tiên lớn, người tổn thương sâu sắc nhất trong vụ việc, ông muốn làm một cái gì đó thiết thực để khiến cho kẻ gây ra tội ác phải trả giá, chứ không đợi các vị thần hành động thì biết tới bao giờ. Với một ý chí tự do quá mãnh liệt bên trong, ông muốn được làm điều mình cần, còn các vị thần thì quá hời hợt trong việc khuyên can ông, nói một câu thì nhằm nhò gì với một thanh niên nóng tính, hồi sinh ngay lập tức mẹ hoặc cha Fionn lên tát cho vài cái là tỉnh ngay ấy mà.
Còn Fingolfin khi đó thì sao? Mặc dù điều khiển cảm xúc tốt hơn, nhưng thực chất ông cũng muốn được hành động như Fëanor, chỉ là sẽ muốn giải quyết mọi chuyện trong yên bình, không tô xích hơn mà thôi. Về cơ bản, khi là người đứng thứ hai thì gánh nặng nó sẽ nhẹ hơn, đủ bình tĩnh hơn để suy xét mọi thứ, chứ khi là người đứng đầu, ông chả phi luôn ngựa bất chấp tới chỗ Melkor còn gì. Điều đó cho thấy Fingolfin thực sự hơn Fëanor ở điểm chiến đấu và điều khiển cảm xúc tốt hơn. Mình đánh giá rất cao ở việc điều khiển cảm xúc, điều tối quan trọng của một nhà lãnh đạo. Về mặt tầm nhìn, rõ ràng là Fingolfin với một tư duy lãnh đạo sẽ có thể có tầm nhìn xa, rộng và bao quát hơn Fëanor, nhưng về tổng thể, Fëanor khi bình tĩnh thì lại có thể nhìn ra điều mà Fingolfin chưa bao giờ nhận ra. Fëanor khi bình tĩnh đã nhìn được ra rằng Morgoth không thể bị đánh bại với sức mạnh của tiên tộc, mặc dù quả thật là Fëanor lại chỉ bình tĩnh khi mà sắp chết mà thôi. Fingolfin bình tĩnh hơn rất là nhiều nhưng lại không nhìn ra điều này, mà cũng là do Melkor không cho ông nhìn thấy sức mạnh thật sự của Angband như với Fëanor. Mặc dù nhiều người đề cao sức mạnh chiến đấu nên sẽ coi Fingolfin sẽ là mạnh hơn, nhưng nói về sức mạnh đúng nghĩa ở đây là gì? Là khả năng tác động mạnh mẽ tới những sự vật và con người ở mức độ cao nhất. Sức khỏe là sức mạnh, ý chí là sức mạnh, tri thức là sức mạnh, sáng tạo là sức mạnh. Xét trên đa khía cạnh như vậy, Fëanor tỏ ra mạnh mẽ hơn rất là nhiều so với người em trai của mình. Những điều đó đã đủ để biến cho Fëanor trở thành tiên tộc Noldor vĩ đại nhất. Dẹp bỏ những thứ sâu xa sang một bên, mình biết là mọi người sẽ chỉ thắc mắc rằng giờ mà cho Fëanor và Fingolfin thử múc nhau một trận thì ai sẽ thắng. Đó mới là vấn đề mà mọi người quan tâm cơ. Để có thể nhìn được ra ai sẽ là người thắng trong trận này, chúng ta phải xét tới tâm lý của họ. Nó cho thấy rằng Fëanor đủ quyết tâm để hạ gục Fingolfin, điều đó đã suýt xảy ra rồi chứ không còn là phỏng đoán nữa. Fëanor có đủ quyết tâm khi phải chứng minh mình là người anh cả, người cai trị tương lai của Tyrion. Sự ganh ghét trong con người ông cùng với những quyết tâm thực hiện mục tiêu tới cùng đủ để hạ gục Fingolfin nhanh chóng, điều mà Fingolfin vẫn còn đang cân nhắc rằng sẽ chiến đấu hết mình hay là không. Thế còn dẹp bỏ tâm lý trong hai người sang một bên để họ múc nhau trong thoải mái thì sao? Fingolfin có kiếm ngon thì Fëanor với tài chế tác của mình lại không có một thanh kiếm xứng tầm sao? Để tạo ra được những bảo vật, rõ ràng là cần tới một quyền năng rất là lớn. Điều đó sẽ làm cho Fingolfin thua ngay khi mà dùng tới cả quyền năng vào chiến đấu. Nó sẽ không khác gì cuộc giao đấu giữa Melkor và Thuka cả. Thuka là thần chiến binh nhưng không có sự trợ giúp thì không bao giờ ăn được lại Melkor cả. Rõ ràng Fëanor là một Melkor phiên bản tiên tộc ở trạng thái tốt đẹp hơn rất là nhiều. Một người chạm ngưỡng hoàn hảo nhưng lại đáng thương, không được sự chỉ dẫn đúng cách để rồi đi vào những con đường sai lầm. Đó là toàn bộ những chia sẻ của mình về hai nhân vật đứng đầu tiên tộc Noldor. Bạn có suy nghĩ nào khác không? Hãy comment cho mình biết nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào.